chính trong tuần từ ngày 28 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4 năm 2022. GDP quý 1 tăng 5,03% so với cùng kỳ năm trước, trong đó khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 2,45%, khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 6,38%, khu vực dịch vụ tăng 4,58%. CPI tháng 3 năm 2022 tăng 0,7% so với tháng trước, tăng 1,91% so với tháng 12 năm 2021 và tăng 2,41% so với cùng kỳ năm ngoái. Tính chung quý 1 năm 2022, CPI bình quân tăng 1,92% so với cùng kỳ năm trước. Tín dụng quý 1 năm 2022 tăng 4%, cao hơn rất nhiều với mức tăng trưởng tín dụng 1,47% của quý 1 năm 2021. PMI tháng 3 đạt 51,7 điểm, thấp hơn mức 54,3 điểm của tháng trước đó. Niềm tin kinh doanh của các nhà sản xuất đã giảm về mức thấp nhất trong 6 tháng và tốc độ tăng chi phí đầu vào của tháng 3 đã ở mức nhanh nhất trong gần 11 năm qua. Dư nợ margin toàn thị trường ước tính 230.000 tỷ đồng vào cuối quý 1 2022, cao nhất từ trước tới nay. Tỷ phú Trịnh Văn Quyết bị bắt, đối diện án phạt cao nhất 7 năm tù. Xem xét kỷ luật nhiều lãnh đạo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của Chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, trong tuần qua thì các thông tin vĩ mô tháng 3 và quý 1 2022 thì đều đã được công bố. Vâng, thưa anh Hoàng, không biết là anh đánh giá như thế nào về bức tranh vĩ mô trong 3 tháng đầu năm, không biết là có được như kỳ vọng không ạ? Và chúng ta bàn về GDP trước đi ạ. Vâng, thì trước hết phải nhận định rằng GDP tại Việt Nam thì chưa chắc đã phản ánh một cách chính xác tình hình hoạt động kinh doanh, tăng trưởng lợi nhuận và doanh thu của các doanh nghiệp trên sàn. Lý do là bởi vì có rất nhiều doanh nghiệp FDI họ chưa niêm yết và nhiều tổng công ty nhà nước ví dụ như là PVN hay là EVN thì cũng chưa niêm yết ở trên sàn. Tuy nhiên thì cái mức tăng trưởng GDP nó cũng một phần phản ánh tình hình thực tế của các doanh nghiệp trên sàn. Và theo đánh giá của cá nhân mình thì tăng trưởng GDP quý 1 có vẻ như là không đạt so với kỳ vọng. Tăng trưởng GDP quý 1 đạt mức là 5,03%, tức là thấp hơn mức tăng trưởng GDP của quý 4 năm 2021 là 5,22%. Mặc dù quý 4 là quý đầu tiên mà chúng ta dần gỡ bỏ các cái biện pháp giãn cách xã hội, thì về lý thuyết là sau 6 tháng gỡ bỏ giãn cách xã hội thì GDP của quý 1 năm 2022 phải lớn hơn của quý 4 năm 2021 thì mới đúng. Trong bản tin của tuần trước thì chúng tôi đã kỳ vọng rằng GDP của quý 1 phải tăng khoảng 6,5%. Hoặc nếu mà không được thì cũng phải rơi vào đâu đó 5,5 đến 6% để cho thấy rằng cái tốc độ tăng trưởng nó đang tăng tốc trở lại. Về lý do mà GDP quý 1 không đạt kỳ vọng thì lý do chủ yếu là đến từ lĩnh vực dịch vụ. Lĩnh vực dịch vụ trong quý 1 tăng trưởng chỉ đạt mức là 4,58% thôi, thấp hơn so với mức tăng trưởng 5,42% của quý 4 năm 2021. Còn hai cái lĩnh vực khác là nông nghiệp và xây dựng thì đều có mức tăng trưởng cao hơn thì chúng ta tạm thời không bàn đến. Theo chúng tôi thì lý do là bởi vì sau cái giai đoạn giãn cách xã hội thì nhu cầu dịch vụ của người dân, ví dụ như là ăn uống hay là bán lẻ thì nó đã bùng phát trở lại tại một thời điểm và nay thì đang quay trở lại với cái mức trước đại dịch và có vẻ như là đang không đạt kỳ vọng. Dạ vâng, vậy không biết là anh có nhận định gì về tình hình lạm phát trong 3 tháng đầu năm 2022 không ạ? Như đã đề cập ở bản tin thì CPI tháng 3 mặc dù chỉ tăng có 2,41% so với cùng kỳ thôi, tức là thấp hơn khá nhiều so với mức Quốc hội đề ra là 4%. Tuy nhiên thì mức tăng CPI từ đầu năm đến nay lại là 1,91% và mình thấy rằng cái mức tăng này là tương đối cao. Điều này có thể được giải thích là bởi vì tuy rằng cái mức tăng CPI trong một năm qua là không quá cao, chỉ là 2,41% thôi. Tuy nhiên thì hầu hết cái mức tăng này nó lại tập trung chủ yếu vào 3 tháng gần đây. Tức là trong cái con số 2,41% tăng trưởng này thì 1,91% tăng là trong 3 tháng gần đây. Còn trong 9 tháng từ tháng 4 đến tháng 12 năm ngoái thì chỉ tăng có 0,5% thôi. Có thể nói là áp lực lạm phát trong những cái tháng còn lại của năm 2022 thì nó vẫn còn rất là lớn. Mọi người có thể dễ dàng nhìn thấy rằng tuy rằng giá dầu thế giới đã giảm trong khoảng thời gian gần đây, tuy nhiên thì hiện tại vẫn còn đang duy trì ở mức rất là cao là khoảng tầm trên 100 USD một thùng. Ngoài ra thì giá bán lẻ xăng dầu tại Việt Nam cũng đang giao dịch ở mức khoảng tầm 28.000 đồng một lít, tức là đã tăng khoảng gần 50% so với cả mức trung bình của năm 2021 rồi. Ngoài ra thì hầu hết các loại hàng hóa và nguyên vật liệu đều đang ở mức rất là cao trong vòng nhiều năm qua. Ví dụ như là giá thép, giá than hay là giá phân bón thì đang ở đỉnh lịch sử rồi. Hiện tại thì sau 3 tháng thì CPI đã tăng là 1,91%.
Tức là trong 9 tháng còn lại thì chúng ta chỉ được phép là tăng tối đa là 2,09% để không vượt quá cái mức mà chính phủ đề ra là 4% một năm. Tất nhiên thì chúng tôi cũng hiểu một điều rằng lạm phát tại quý 1 thì thường là sẽ cao hơn các quý còn lại vì nó dính vào cái tháng Tết âm lịch mà. Tuy nhiên thì để mà 9 tháng còn lại chỉ tăng 2,09% trong bối cảnh mà giá rất nhiều loại hàng hóa như là dầu, than, thép, phân bón vân vân đều đang ở mức rất là cao và vượt đỉnh lịch sử như hiện tại thì là một nhiệm vụ hoàn toàn không dễ dàng. Nên nhớ rằng lạm phát thì có vai trò rất là quan trọng trong việc điều hành chính sách tiền tệ của các nước nói chung và của Việt Nam nói riêng. Thì trên thế giới thì rất nhiều nước đã phải tăng lãi suất vì áp lực lạm phát tăng cao rồi. Và tại Việt Nam nếu như mà áp lực lạm phát nó vẫn còn tăng cao như hiện tại thì việc chính phủ phải tăng lãi suất huy động và lãi suất cho vay trong nửa sau của năm 2022 có lẽ là khó tránh khỏi. Dạ vâng, vậy theo như anh Hoàng thì bức tranh vĩ mô quý 1 2022 có vẻ như không thực sự tích cực đúng không ạ? Vâng, thì cá nhân mình cũng nhận định là nó cũng có vẻ là kém tích cực một chút. Tuy nhiên thì cũng chỉ là một chút thôi. Nói chung thì cả lạm phát và tăng trưởng GDP của quý 1 thì đều đang chênh vênh ở cái ngưỡng được và không và hơi thiên về cái hướng khó khăn một chút. Được và không ở đây nó thể hiện ở cái khả năng hoàn thành các cái chỉ tiêu mà chính phủ đã đề ra từ đầu năm hay không. Tăng trưởng GDP quý 1 thì cũng thấp hơn so với cả quý 4 năm ngoái một chút. Còn lạm phát thì nó cũng đang chênh vênh ở cái ngưỡng liệu chính phủ có thể hoàn thành được cái mục tiêu là lạm phát dưới 4% cho năm nay hay không. Sau cái quý 1 này thì theo chúng tôi cái khả năng hoàn thành mục tiêu tăng trưởng GDP 6,5% cho năm 2022 của chính phủ thì là rất khó khăn và đặc biệt là khó khăn trong quý 2 năm 2022. Lý do là bởi vì trong quý 1 năm 2022 thì chúng ta có mức tăng trưởng rất là cao là 6,61%. Do đó thì cái mặt bằng GDP của quý 2 năm ngoái là rất cao. Dạ vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh. Tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Thị trường chứng khoán tuần qua thì có thể nói đúng một câu đó là xanh vỏ đỏ lòng. Mặc dù thì VN Index đóng cửa tuần có mức tăng điểm khá là tốt là 18 điểm và vượt xa khỏi vùng 1.500 điểm, tương đương với mức tăng là 1,2%. Tuy nhiên thì số lượng mã giảm lại lớn hơn số lượng mã tăng và đặc biệt giảm mạnh tại những cái mã có tính đầu cơ cao như là bất động sản. Theo chúng tôi thì có hai lý do để giải thích cho sự giảm giá của nhiều cổ phiếu đầu cơ trong tuần qua. Thứ nhất là áp lực bán tại vùng 1.500 điểm nó cũng rất là lớn. Thứ hai là có rất nhiều thông tin bất lợi về thị trường trong tuần qua như là việc bắt ông Trịnh Văn Quyết hay là xem xét kỷ luật nhiều lãnh đạo cấp cao của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, HOSE và HNX. Điểm nhấn tuần qua thì đến từ hai cổ phiếu là Vinamilk và FPT. Trong khi FPT có 5 phiên tăng liên tiếp, trong đó có một phiên tăng trần với khối lượng rất lớn, thì Vinamilk cũng có tới 4 phiên tăng rất là mạnh. Và cả FPT và Vinamilk thì đã đóng vai trò là lực đỡ quan trọng cho chỉ số VN Index không giảm mạnh trong tuần qua. Ngoài ra thì nhóm cổ phiếu bán lẻ như là Mobile World hay là PNG thì cũng tăng rất là mạnh trong tuần qua và đa phần cổ phiếu bán lẻ đều đã vượt đỉnh lịch sử. Nhóm hàng hóa như là thép, dầu khí, than thì chủ yếu là giảm do bị ảnh hưởng tâm lý từ giá dầu thế giới giảm khá sâu. Giá dầu tuần qua giảm vì 3 nguyên nhân chính. Thứ nhất là Trung Quốc đã phong tỏa rất nhiều thành phố như là Thâm Quyến hay là Thượng Hải để kiềm chế Covid-19. Thứ hai là tình hình chiến sự tại Nga và Ukraine thì cũng đã có một số những cái dấu hiệu tích cực đầu tiên. Và thứ ba là Mỹ dự kiến xả 180 triệu thùng dầu từ kho dự trữ chiến lược lớn nhất trong vòng 50 năm qua để bình ổn giá dầu. Thanh khoản tăng 4,5% so với tuần trước đó, trong đó đặc biệt là tăng mạnh ở nhóm cổ phiếu mang tính phòng thủ cao như là công nghệ thông tin, hàng tiêu dùng và dịch vụ tiêu dùng. Vâng, vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào? Và không biết là trong tuần này khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Khối ngoại tuần qua thì tiếp tục mua dòng với giá trị là 406 tỷ. Các mã được mua nhiều là DGC, EIB, trong khi đó các mã bị bán ra nhiều là Hòa Phát và VIX. Tuy nhiên thì mức độ mua bán của khối ngoại trong tuần qua là khá là thấp. Lãi suất và tỷ giá tuần qua đều giảm. Cụ thể là lãi suất liên ngân hàng giảm 15 điểm cơ bản về mức là 2,03% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 9 điểm cơ bản về mức là 1,71% một năm. Tỷ giá thì giảm 35 đồng với mức là 22.670 đồng và 22.980 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng, vậy không biết là trong tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán không ạ thưa anh? Tuần này thì sẽ bắt đầu cái mùa báo cáo tài chính quý 1 rồi. Tất nhiên là trong cái tuần đầu tiên này thì
cũng sẽ chưa có nhiều thông tin được công bố. Tuy nhiên thì vẫn sẽ có một số các cái công ty mà họ đưa ra những cái dự đoán ban đầu cho kết quả kinh doanh quý 1. Ngoài ra thì chúng tôi cũng muốn nhấn mạnh thêm cái tầm quan trọng của báo cáo tài chính quý 1 trong năm tài chính. Quý 1 thì có vai trò rất quan trọng so với các quý khác, lý do là bởi vì hai nguyên nhân sau. Lý do thứ nhất là bởi vì trong cái quý 1 này thì các doanh nghiệp sẽ bắt đầu đưa ra cái kế hoạch kinh doanh cho năm mới của mình rồi. Và nhiều khi mà nhà đầu tư nhìn vào cái kế hoạch kinh doanh của các doanh nghiệp thì cũng không biết đường nào mà lần. Bởi vì có rất nhiều doanh nghiệp và đặc biệt là các doanh nghiệp nhà nước, họ đặt ra cái kế hoạch kinh doanh rất là thấp để đảm bảo rằng công ty có thể hoàn thành kế hoạch kinh doanh này của mình. Lấy ví dụ như là Đạm Phú Mỹ đi chẳng hạn. Họ đặt kế hoạch kinh doanh lợi nhuận sau thuế năm 2022 chỉ ở mức là 945 tỷ thôi, thấp hơn tới 70% so với thực hiện năm 2021. Nên có thể là Đạm Phú Mỹ có thể hoàn thành được kế hoạch kinh doanh ngay trong quý 1 này. Tuy nhiên thì lý do thứ hai là khi mà báo cáo tài chính quý 1 ra thì chúng ta sẽ có thêm các cái cơ sở để đánh giá xem rằng cái kế hoạch kinh doanh của doanh nghiệp là có khả thi với doanh nghiệp hay không, doanh nghiệp có quá thận trọng hay không, hay là nó là một cái kế hoạch kinh doanh vừa sức với doanh nghiệp, và qua đó thì đưa ra những cái đánh giá và quyết định đầu tư một cách phù hợp. Do đó thì cái mùa báo cáo tài chính quý 1 hoặc là sau khi các doanh nghiệp công bố báo cáo tài chính quý 1 trong nhiều năm qua thông thường sẽ tạo ra con sóng chứng khoán lớn nhất cả năm của thị trường chứng khoán. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.